Không ai giới thiệu gì hết à? Từ từ hình Từ hình từ, chờ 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 xem. chờ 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 Ok, chờ. để Mà mấy anh mình stream ở ổn đâu định đấy? một tí. Ở trên Trên Face. trang hả? Trên trang hay là trên nhóm? Ai server mute Thạch cái server mute. Server new server không mút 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 Thạch, mút với đít Thạch luôn. Đây Thạch đây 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 ơi, đây đây. lời cuối cùng này, cố lên nhá, Với em nhá. cố lên nhá. Ok. Rồi, ok, tôi đã cho câm và điếc Thạch rồi. Ok. Ok, Mù không biết được để rồi. cho tín hiệu ổn định. Ok. Xin chào tất cả mọi người, tôi là Trần Thế Trung 8 cấp và bên cạnh tôi đây ngày hôm nay là Nguyễn Bá Ngọc 2 cấp và Trần Quốc Cường 5 đẳng. Chúng tôi đều đến từ Việt Nam Shogi Club và ngày hôm nay chúng tôi sẽ mang đến cho các bạn trận đấu thứ 5, ván thứ 3 của trận 5 trong khuôn khổ vòng 4 bảng C của giải đấu Shogi nghiệp dư thế giới World Shogi League ở trên nền tảng 81 Dojo. Ngày hôm nay thì ở trong ván đấu này chúng ta sẽ có đại diện của Việt Nam là bạn Dương Bảo Thạch với tên tài khoản là Bảo Thạch. Hai cấp sẽ đấu với đối thủ người Ukraine từ đội Ukraine 4 là Danilo 1 cấp. Và còn 30 phút nữa là đến trận đấu và không biết là những người bạn cùng phân tích với tôi ngày hôm nay các bạn có cảm xúc gì không? Một phần là rất là mong đợi. Cường nói trước. Mình rất là mong đợi cho ván đấu này của Thạch, thì cơ bản là nếu mà lần này Thạch thắng thì nó sẽ là một ván 3 sao. Đúng là một cái gì đó rất là kiểu tuyệt vời với một đội Việt Nam lần đầu tham gia như chúng mình. Đúng rồi, bây giờ thì Việt Nam đang có tỷ số ở trong trận 5 với Ukraine 4 là 2-0. Ở hai ván trước thì bạn Quốc Cường và bạn Mình hiểu. đúng rồi, hai bạn đấy đều đã giành những chiến thắng rất là thuyết phục trước các đối thủ của Ukraine 4 và nếu như trận này Bảo Thạch chiến thắng nữa thì sẽ là một ván thắng 3-0 hoàn hảo. Không biết là Ngọc ở trong thời gian thi đấu ở World Shogi League thì bạn có đánh giá như thế nào về trận đấu ngày hôm nay? Thế thì xin chào các bạn, mình là Nguyễn Bá Ngọc. Mình là đội trưởng của team Việt Nam, mình là người đã đồng hành cùng với các bạn trong giải đấu lần này và mình có một vài đánh giá như này. Thì như các bạn đã đọc trong bản tin Miraculous Journey của Payblog của chúng mình ấy, thì chúng mình có nói rằng là cái khoảng thời gian trước tháng 5 vừa rồi là một cái khoảng gọi là không được tốt lắm với câu lạc bộ, khi mà bọn mình liên tục thua mà thua với tỷ số nó không được hay cho lắm, là 1-2, tức là nó rất là cái gì nửa vời. Nhưng mà sau khi tháng 5, tức là cái tháng mà câu lạc bộ chúng mình và toàn bộ cái đội Việt Nam không có trận thi đấu nào, thì mình đã cảm thấy được một cái sự lột xác rất là lớn từ mọi người. Trong đấy thì chắc chắn là có thanh niên của chúng ta ngày hôm nay, đấy là Thạch. Còn về đánh giá thì mình chưa được xem đối thủ bên kia thi đấu như thế nào, nhưng mà đối với Thạch thì chắc chắn là kể cả không chỉ mình mà là cả Cường và cả Trung thì đã có những cái trận thi đấu, thực không phải một trận mà là rất nhiều trận, cho nên là mọi người sẽ cùng đánh giá là lực cờ của Thạch đã phát triển được rất là nhiều, cho nên là mình có thể đánh giá trận cờ hôm nay sẽ là một trận cờ rất là hấp dẫn. Đó là toàn bộ những gì mình muốn nói. Trong 2 tháng vừa qua thì theo như đúng như mọi người thấy là Thạch có tiến bộ rất là vượt bậc, khi mà 2 tháng trước thì Thạch vẫn còn thua những đối thủ còn thấp thấp hơn như thế bây giờ. Nhưng mà như mọi người thấy thì vài hôm trước thì Thạch đã khoe về cái việc mà thắng lên một đối thủ một đan, thậm chí là một đối thủ hai đan ở trên 81. Thì như mình thấy thì trận đấu hôm nay Thạch có cơ hội thắng khá là tốt, vì đấy, như mọi người biết thì Thạch tiến bộ rất là nhiều. Tiềm năng của Thạch có thể nói là thuộc hàng top của Việt Nam trong tới Shogi Việt Nam. Không, chúng ta cũng có thể nói ở ngành Shogi Việt Nam bây giờ đang ở đầu của sự phát triển. Mình Cũng thực có sự anh thì em cái người chứng kiến chúng tôi chứng kiến khá là rõ ràng cái sự tiến bộ của Bảo Thạch. Kiểu ở hồi tháng 3 thì tôi có một lần được ra Hà Nội để tham dự một buổi offline của lúc đấy là câu lạc bộ Shogi Long Vương, bây giờ là câu lạc bộ Shogi Việt Nam. Tôi có đánh khoảng 5-6 ván với cả Thạch thì cũng lúc đấy khá là ngang ngửa, nhưng mà từ đó đến bây giờ thì Thạch đã lột xác. Tại thời điểm đó là Thạch mới chỉ 8 cấp thôi, bây giờ đã lên đến 2 cấp và tiệm cận 1 cấp và trở thành kỳ thủ sơ đẳng tiếp theo của chúng tôi. Chưa nói đến cái việc mà mình chưa nói đến cái việc mà cũng Thạch chơi mới gọi là chưa được có lâu lắm. Cái lúc mà Trung đang nói là lúc đấy Thạch mới chơi được một thời gian rất là ngắn thôi, nó chưa được quá lâu. Lúc đấy mọi người vẫn còn bảo là newbie cái thứ. Bây giờ thì đúng kiểu một thời gian không hề ngắn, không hề dài thế nào mà Thạch cái tiến bộ thế đúng là kinh khủng thật.
Mình cũng xin nói thêm là hiện tại thì đối chiếu theo bảng xếp hạng của các kỳ thủ trên 81 dojo bây giờ thì Thạch đã vào đến top 20 rồi. Tức là mình có thể nói một Bảng xếp cách nó hơi bị hạng khoa trương một của Việt tí. Nam, của Việt Nam. Xin lỗi các bạn, nó xếp hạng của Việt Nam đấy. Thì các bạn có thể nói là Thạch bây giờ gần như là một trong những kỳ thủ đang đứng ở top đầu Việt Nam rồi. Bởi vì các bạn có một sự thật là ở chỉ khoảng hơn một tháng trước thôi Thạch thực sự đứng gần cuối bảng xếp hạng. Bây giờ Thạch đã đứng ở vị trí thứ 12 rồi. Và sắp có thể một ngày nào đấy sẽ trôi lên top 10, chúng ta không biết được mà, đúng không? Mà những mà Ngọc nói đấy thì tôi đã từng nói rồi là tôi cơ bản là sau khi nhìn Thạch đánh ấy thì tôi nói rồi là Thạch có cái tiềm năng phát triển nó lớn hơn cả tôi, sau này có khả năng có thể đánh, có thể lên lên hơn, có thể vượt qua cả cái mức 6 đẳng nữa, nếu như mà có Thạch có tiếp tục phát triển được như này. Chúng ta sẽ cùng nói chuyện về một cái chủ đề bao quát hơn đi, là mọi người sẽ nghĩ nào, chúng ta sẽ cùng suy nghĩ xem là ván cờ hôm nay sẽ phát triển theo chiều hướng gì. Để chúng ta sẽ bàn về chiến thuật một chút đi. Ừm, Ừ. mình thử hỏi Trung đi. Trung nghĩ là ván này Thạch sẽ chơi gì? Thực ra thì Thạch bây giờ là third fry enthusiast, là người chơi tam gian thì tôi nghĩ là ván này Thạch cũng sẽ chơi tam gian, nhưng mà còn tùy xem được cầm tiền hay cầm hậu. Nếu như mà cầm hậu thì có thể sẽ bị ép theo cái khai cuộc mà đối phương chọn, mình cũng không chưa biết được. Nhưng mà tôi nghĩ là Thạch vẫn sẽ chơi tam gian. Thực ra theo tôi thấy thì tam gian cái việc đi trước đi sau nó không ảnh hưởng đến quá nhiều cái việc khai cuộc của nó ấy. Tại vì như Thạch lúc nãy Thạch nói là Thạch muốn chơi trap của trap, đánh trap Ishida, thì tôi nghĩ việc đi sau nó không phải kiểu quá kinh khủng gì cả. Nếu như mà đối thủ đi được đúng cái nước, đúng đi nước đầu như như thông lệ là nước đẩy tốt để mở đường rác lên. Vậy là cả hai phân tích viên của chúng ta hôm nay đều cho rằng là Thạch sẽ đánh Sankanisha, Tanzan Visa. Thế thì bây giờ chúng ta, bởi vì thời gian đánh cũng phải còn hơn 20 phút nữa chúng ta mới bắt đầu đánh, thế thì bây giờ mọi người thử suy nghĩ xem. Bây giờ chúng ta có một câu hỏi nó mang tính kiến thức, nó sẽ nặng về kiến thức hơn, đấy là mọi người sẽ muốn, mình sẽ hỏi hai người đi, là mọi người sẽ muốn counter tham gia visa như thế nào. Mình sẽ hỏi một kỳ thủ đang đứng ở đầu bảng xếp hạng, đứng đầu chuỗi thức ăn, có thằng em sinh năm 96 là Cường. Rồi, Cường, nếu như ông gặp đối thủ ông đánh tam giác visa ấy, thì ông sẽ counter như nào? Ừm, Nếu mà tôi gặp một người đánh Nam Visa thì tôi sẽ đánh, chắc chắc là tôi sẽ đánh tứ gian. Tại vì theo tôi nghĩ thì tam gian nó tập trung vào tấn công, mà cái phần kiểu ở cái file bên cánh trái của nó, thì xong thì cơ bản thì theo tôi nghĩ thì việc chơi tứ gian xong đánh xong xây mino sang bên đấy thì nó đẩy được một con bạc lên, xong hỗ trợ việc xây mino nó bảo vệ luôn con tốt được bị tấn công được đấy, tôi nghĩ là cũng là một lựa chọn. Nhưng mà thực ra thì theo một vài biến thì nó cũng không tốt lắm, nhưng mà đấy là cái gì tôi nghĩ ra được. Nhưng mà thực sự thì tôi không gặp tam gian quá nhiều để có thể phân tích được cái này. Các bạn, tại vì tôi chơi thì trên tầm 4 đẳng đến 5 đẳng thì hầu hết mọi người đều chơi cư phi xa, hầu hết mọi người chơi cư phi xa hết. Tôi không gặp quá nhiều người chơi tam gian, kể cả chơi chấn phi xa thì tôi chỉ gặp tứ gian hoặc là trung phi xa thôi. Nên là cái này tôi không thể phân tích quá nhiều, không thể nói quá nhiều được. Ờ, Cũng phải nói thêm ý, là theo như thống kê của 81 Dojo, mình có đọc được thống kê này, mình cũng không tiện show ra cho các bạn ở đây, thì trong các loại chấn visa thường được sử dụng nhất là visa đối đầu, tam gian visa, tứ gian visa và trung visa, thì tam gian visa là thể loại được sử dụng ít nhất. Bây giờ chúng ta sẽ hỏi một người, chúng ta hỏi Trung đi. Ờ, Không biết là Trung đã gặp tam gian visa bao giờ chưa? Tức là mình có gặp vài lần rồi, cũng không nhớ là tỷ lệ thắng như nào, nhưng mà bây giờ thì mình là người chơi tứ gian thì gặp tam gian mình cũng sẽ chơi tứ gian. Tức là thực ra thì nếu như đối thủ ép thì mình vẫn sẽ phải chơi Kuvisa và Yagura sang bên cánh tượng, nhưng mà trong hầu hết các trường hợp mình vẫn sẽ chơi tứ gian. Và nếu như tam gian thì có lẽ mình sẽ lên con bạc ở cột 3 sớm hơn, để tức là bình thường xây Mino mình sẽ lên vua ở 48 trước,
Nhưng mà nếu như người ta chơi tam gian thì mình sẽ lên bạc ở 38 trước. Ừ, đúng rồi, tại vì lúc nãy như đúng như tôi nói là lúc nãy là tôi còn nói về chơi tứ gian sẽ để chơi Semino và làm cái để việc đẩy bạc lên trước như thế, nó sẽ bảo vệ được con tốt mà bị cái con tốt ở hàng phân ở tàng tam pisa nó tiến công. Yeah. Nhưng mà có một điểm yếu của cái việc như thế chơi như thế thì là khi mà gặp người chơi tam pisa thì cái việc mà xây Mino, cái việc mà xây Anagama nó khá là khó, thì vì sao đó đối thủ có thể đẩy con tốt ở trên góc lên được thì nó khá là áp lực cho Anagama, việc xây cho việc xây Anagama. Yeah. Nào, bây giờ chúng ta sẽ cùng quay lại một cái vấn đề nó mang tính góc nhìn cá nhân hơn nhé. Chúng ta đã nói chuyện về thạch, chúng ta đã nói chuyện về tam gian visa, chúng ta đã nói chuyện về tất cả những cái sự tiến bộ mà chúng ta đã thấy được thành trong thời gian qua. Thế bây giờ mình cùng thử nhìn lại đi, bởi vì cái gì thì cũng có điểm yếu đúng không? Mình sẽ để nào, mình sẽ hỏi cả hai đi. Mình hỏi Trung trước. Nào, Trung nghĩ rằng điểm yếu lớn nhất của thạch là gì? Điểm yếu cái gì cũng được nhé. Thực ra thì khi mình cái trải nghiệm chủ yếu khi tôi chơi với cả Thạch là cái hồi Thạch còn ở 8 cấp. Cái hôm tôi ở Hà Nội thì lúc đánh thì tôi cũng không cảm nhận được quá nhiều điểm yếu của Thạch, nhưng mà có vẻ như nó nghiêng về Trung và Tàn nhiều hơn. Tức là những cái đoạn mà mình cần xử lý nhiều. Ừ, chính xác, tại vì Thì Thạch chưa có quá nhiều kinh nghiệm trong cái việc đánh ở giai đoạn chung cuộc, thì cái đoạn chung cuộc là cái đoạn mà mình có thể nói là cái đoạn mà khó nhất trong cái việc đấy, trong cái một ván cờ. Nó có quá nhiều biến, quá nhiều trường hợp, thì nó yêu cầu đọc cờ rất là tốt. Nhưng mà Thạch thì và những cái giai đoạn khai cuộc của ván thì Thạch đánh rất là chắc, chắc cực kỳ. Nhưng mọi người thấy là một cái ván mà cái hồi tầm vài tháng trước Thạch đánh một một ván trên giải Sogi Việt Nam với mình, Thạch đánh khai cuộc cực kỳ chắc chắn, đến mức mà khá là gọi là có thể nói là ngang bằng với mình ở giai đoạn giữa, nhưng mà giai đoạn đầu. Nhưng mà cho đến khi tầm tầm đến tầm chung cuộc thì Thạch gần như là kiểu không có kinh nghiệm trong việc xử lý tình huống, thành ra là dính rất nhiều những cái lỗi mà kiểu gọi là khá là thường hay hay gặp ở những người mới như thế. Bây giờ thì sau khi Thạch lên được cái cấp như bây giờ thì mình chưa đánh với Thạch lần nào thì mình cũng chưa nhận xét được cái Thạch bây giờ như nào. Nhưng mà như mình thấy thì hồi đó là Thạch có điểm yếu ở giai đoạn giữa trận như thế, đúng như Trung nói, và cả việc mà đọc mết của Thạch cũng chưa được quá tốt. ờ, mình có đồng quan điểm với hai bạn trong cái việc điểm yếu của Thạch và Trung cuộc. Bởi vì chúng ta có thể nói như này, cái chuyện hai cuộc nó về cơ bản nó chỉ là thuộc biến thôi, bạn chỉ cần thuộc biến bạn sẽ thuộc khoảng từ 10 đến 20 nước đi đầu tiên. Đặc biệt là với chấn visa thì cái số lượng nước đi bạn thuộc nó cũng không quá nhiều, bởi vì cái concept của chấn visa rất đơn giản là bạn switch bạn bạn chuyển con xe sang cái cột bạn muốn và bạn lên tượng để bạn chống một cái chống cư visa. Còn cái chuyện mà đọc mết hay không thì mình cũng không biết là mình có nên đồng ý không, bởi vì mọi người không biết thì rating puzzle của Thạch trên Lee Shugi khá là cao, và nói thật là Thạch đã từng chiếu hết mình rất là nhiều lần. Ôi toàn những không. cái xưng mê mình Toàn những cái xưng mê mà mình không bao giờ đọc ra cả. Rồi, ờm, chúng ta sẽ thử nói chuyện về một cái vấn đề chúng ta sẽ tạm rời xa Thạch, chúng ta sẽ cùng nhìn vào bảng đấu của chúng ta đi. Ờm, mình sẽ nói như thế này, trước trận đấu ngày hôm nay và cho đến bây giờ thì chúng ta đang đứng ở vị trí thứ 8 trong số 11 đội. Tất cả vị trí nó cũng không được gọi là cao lắm, bởi vì cái dự định ban đầu của mình khi mà mình muốn thành lập là mình muốn vô địch, tất nhiên rồi, ai chả muốn vô địch. Nhưng mà sau một vài trận đấu đầu tiên hơi buồn một chút thì chúng ta đang ở vị trí thứ 8. Nhưng nếu như hôm nay chúng ta giành được chiến thắng thì khả năng là chúng ta sẽ cải thiện vị trí, thì chúng ta có thể đứng ở phần nửa trên của bảng xếp hạng. Còn nếu như thua thì thực ra mình cũng không muốn nói, nhưng mà nếu mình thua thì chúng ta vẫn sẽ giữ nguyên vị trí thứ 8. Còn không biết là hai bạn trong bảng C hai bạn có cảm giác được đối thủ nào là đối thủ sẽ gây nguy hiểm nhất cho chúng ta không? Thì Thử ai cũng được, ai cũng được. Thú thật thì tôi không nghiên cứu quá nhiều về bảng C, nhưng mà lúc nãy tôi có xem qua cái bảng xếp hạng đấy thì tôi thấy có một đội thắng đến 10 điểm rồi, và Ừ. một đội trên trên cùng có thắng đến tận 8 điểm, thì như thấy hai đội đấy là sẽ gây khá nhiều khó khăn, tại vì họ thắng thắng rất là nhiều.
Đấy. còn những bảng dưới như kiểu New Zealand cái thứ, New Zealand 2 thế thì mình nghĩ là không quá đáng lo. Cái đáng lo bây giờ là mình thấy là bọn New Zealand 1. Cũng phải cung cấp thêm là Cường vừa nói gì, Cường đang nói về hai đội đang đứng trên đầu bảng xếp hạng là đội Colombia. Mặc dù họ chỉ đánh hai ván cờ trong một trận BO3 nhưng họ toàn thắng, không thua bất cứ một trận nào cả, nên về lý thuyết thậm, họ đứng đầu. thậm chí họ còn thắng đến tận, thậm chí cái đội thắng nhiều nhất bây giờ họ thắng đến tận 10 ván rồi mà họ thắng đánh rất là ít. Đó, đánh 10 ván. Chúng ta cũng sẽ nói về một hiện tượng của World Shogi League năm ngoái, nếu như mà các bạn không theo dõi, đấy là đội tuyển UAE, đội tuyển mà vừa thắng bóng đá của chúng ta với tỷ số 3-2. Ôi không. Thì mình chỉ là câu dẫn thôi, nhưng mà nếu như các bạn không biết thì tại World Shogi League 2020, xin lỗi các bạn, World Shogi League 2019, thì đội tuyển Ả Rập, các tiểu vương quốc Ả Rập thống nhất đã toàn thắng bảng D, không thua bất cứ một ván cờ nào cả, 27/27. Nhưng mà đến đây thì họ đã bị giải mã. Họ bị nếu mình nhớ không nhầm là họ bị đội Hồng Kông đánh bại, họ bị đội Colombia đánh bại. à, Nào còn bây giờ Yeah. New chúng ta Zealand sẽ cũng đang thắng UAE 1-0 ở vòng 5. Hiện tại còn 2 ván chưa đánh. ừ, nào chúng ta sẽ thử xem, mình đang suy nghĩ xem còn chủ đề gì mà mình có thể hỏi mọi người được không. Thực ra thì kiểu về khán giả của stream ngày hôm nay, tôi thấy cũng có một số người kiểu còn khá là mơ hồ về các cái chiến thuật, cũng giống như là những cái vấn đề của chúng ta kiểu giống như đã biết rồi Sogi. Thực ra tôi cũng chưa biết quá nhiều về các cái khai cuộc à, tương tự như thế. Bây giờ chúng ta sẽ tập thể rời xa của Sugar League một chút, chúng ta sẽ nói về những cái dự định của câu lạc bộ chúng ta trong tương lai. Đúng rồi. À, chúng mình không thể nói được quá nhiều về dự định này bởi vì thực ra đến mình không biết. Cái này thì các bạn có thể hỏi chủ tịch của câu lạc bộ, các bạn có thể hỏi anh Trần Ngọc Chính, anh ấy ở đây rồi. Chúng ta đọc chúng ta đọc comment của Tâm đi. Dành cho các bạn không biết thì Tâm là quán quân của giải Shogi Việt Nam, là người đã đánh bại Cường. Cường buồn lắm. Ôi không. Ờ, Ừ. Thôi chúng ta thử, bây giờ sẽ là cái official phỏng vấn đi. Cường, Ờ, Ừ. Cường, mình biết là hỏi câu này có thể hơi buồn một chút, nhưng mà Cường nghĩ sao về Yoko Fudori? Tôi không biết chơi cái đấy. Đấy là cái khai cuộc mà tức là sau khi tiến tốt ở cột 2 và Chính xác hơn, chính xác không phải là tôi không biết chơi mà là tôi biết cái cách nó hoạt động nhưng mà tôi không chơi được nó, chính xác hơn là thế. Tại Nào, vì nó như Ngọc nói là nó có quá nhiều biến quá kinh khủng khiếp. Saipon Picker đúng nhỉ? rồi. Sao Đúng, đúng nó sẽ nó có sẽ cái không thích hơn. sau cái nước trao đổi tốt, sau nước trao đổi tốt như của Agakari thì sau đoạn đấy xong mà tôi không biết đánh nhau luôn. Rồi, chúng ta đọc comment của Tâm, thì trong cái chủ đề mà việc là điểm yếu của Thạch là gì, thì thì xin lỗi bạn, thì Tâm có bảo là ờ, cái điểm yếu duy nhất của Thạch là về vấn đề sử dụng thời gian. Nào, mọi người Ừ, thử suy nghĩ. chính xác cái này đúng, mọi người quên quên chưa nói này, Thạch sử dụng rất nhiều thời gian, đúng đúng đúng. Bây giờ chúng ta sẽ nói về các ván xếp hạng bình thường. Giả sử đi, Cái logo tốt tấn Ờm, công là nếu mình nhớ không nhầm thì số lượng ván cờ được đánh nhiều nhất trên 81 dojo trong ván đấu xếp hạng là ván 10-30. 10-30 là cái thể thức cờ mình nghĩ nó rất là cân bằng, bởi vì bạn sẽ có 10 phút suy nghĩ và 30 giây build Yobi. Nhưng nhưng hôm nay chúng ta lại Watch Shogi League, chúng ta có tận 30 phút cho thời gian chính và 60 giây build Yobi. Thì mọi người nghĩ là cái này nó sẽ hạn chế được phần nào cái điểm yếu của Thạch không? Nhưng mà như là Tâm đã nói. trong lần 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 trước Thạch đánh Rusui League, Thạch đánh đã có cửa thắng nhưng xong rồi bị đốn thời gian xong thua. Cái này mình nghĩ là chưa biết bây giờ cải thiện được chưa, nhưng mà lần trước đã có xảy ra, cái vấn đề nó đã xảy ra rồi. Chúng ta không muốn nó xảy ra lần nữa đúng không? Đúng rồi, Đúng thực không? ra thì kiểu sử dụng thời gian ấy thì đôi khi là mình tập trung đọc cờ ấy, nếu như mà có thời gian dài như kiểu các ông đánh pro ở bên Nhật thì còn có thể còn bây giờ mình 10 phút hay 30 phút thực ra mình đọc cờ kiểu nếu như mà mình bị cuốn quá thì cũng có thể với Thạch cũng có thể Thạch Rồi. phải quản lý thời gian rất là hợp lý ở đây.
Ờ, Theo hệ thống chúng tôi đang ghi nhận thì Thạch đã mở vòng chờ của World League rồi. Hôm nay đối thủ của Thạch sẽ là một kỳ thủ, một Q, không phải là một sự chênh lệch lớn. Chúng ta nói chuyện về hệ thống xếp hạng của 81 Dojo đi. Ờ, mình có trong những cái câu chuyện phiếm mà thực ra là ngày vừa rồi, mà 30 phút 1 tiếng thôi, thì chúng mình đều nói rằng là cái hệ thống xếp hạng này nó không mang tính tức thời hoàn toàn. Nhưng mà mình tin là màn đấu này sẽ là một màn đấu ngang cơ. Còn hai hai bạn thì sao, hai bạn nghĩ là tức là cái tỷ lệ phần trăm thắng trước trận đấu nó sẽ tầm như nào? Còn theo mình thấy thì mình chưa nghiên cứu đối thủ của Thạch, nhưng mà Thạch, như mọi người biết là Thạch có thể đánh đến cái tầm được 2 đẳng rồi. Theo như mình nghĩ là Thạch có thể thắng đến tầm 60 đến khoảng 60% thì lại thắng. Còn lại là dựa vào cái gọi là cái up, còn tùy vào việc Thạch có thể biểu diễn được như bình thường không. Thì vì như mọi người biết là ván này hôm nay là cái ván mà lần đầu tiên bọn mình livestream, và cũng là ván của Thạch, thì nó có một cái gì đó rất khá là áp lực cho Thạch. Cộng thêm là đây là một cái giải nữa, mình nghĩ là nếu như mà không có những cái yếu tố bên ngoài như này vào, không có áp lực gì bên ngoài này vào, thì mình nghĩ là Thạch có cửa thắng khá là cao. Nhưng mà so với những cái này thì mình nghĩ là chắc khoảng 60%. Trung thì sao? Trung nghĩ hôm nay Thạch có đem về chiến thắng 3 sau một cách dễ dàng? Thực ra thì mình cũng chưa nghiên cứu đối thủ, nhưng mà nhìn vào điểm rating thì tức là bạn Ukraine này là đang bị rớt elo. Nếu như mà được bằng 1425 tức là 1Q, và Thạch 1424 là 2Q, tức là bạn này đang sắp bị demote nếu như bị thua. Tức là Thạch hoàn toàn có khả năng thắng, bởi vì chúng ta đều đã nhìn thấy sự tiến bộ của Thạch, và như Cường Nam Đẳng đã nói là Thạch bây giờ đánh cũng phải tầm 2 đẳng rồi. Và thực ra thì cái vấn đề áp lực thì mình cũng chưa được quan sát ở Thạch quá nhiều, nhưng mà mình nghĩ là với lực cờ của mình thì cũng sẽ có khoảng 60-70% là Thạch sẽ giành chiến thắng. Hai con số nó cũng khá là ngang ngang nhau. Thực ra thì tâm lý này khá là dễ hiểu, bởi vì chúng ta đều là người Việt Nam mà. Chúng ta muốn cái chiến thắng đầu tiên. Đây là chiến thắng đầu tiên của bọn mình ở World League, nó thật sự được trọn vẹn một chút. Đúng rồi. Đây hoàn toàn là nhu cầu chính Đúng đáng là của con người. bây giờ thì cái cơ bản là cái chuỗi B3 này là chúng mình thắng rồi, nhưng mà chúng mình muốn tuyệt đối. Đúng rồi, đúng Ừ. rồi. Rồi. Ờm, chúng ta cũng sắp mình nghĩ là cũng sắp tới trận đấu rồi, nếu như mà đối thủ không ngủ quên thì chúng ta sẽ nói chuyện về những cái yếu tố tâm linh đi. Như mình có hỏi Thạch 30 phút trước thì Thạch bảo là Thạch hết kẹo rồi. Ôi không. Dành cho các bạn không biết kẹo kẹo mà chúng mình nói là gì thì chúng mình không muốn nói quá nhiều, bởi vì mình sợ là người chị đáng kính của bọn mình sẽ bị lên đồn. Nhưng mà cái quan trọng là thực ra thì bọn mình đùa vui về cái kẹo của chị ấy. Mình sẽ không không tiết lộ danh tính, bởi vì nhân vật chính chưa chắc đã thích tiết lộ. Nhưng mà nói chung là chúng mình vẫn sẽ tin tưởng rất là lớn là Thạch sẽ giành chiến thắng trong ngày hôm nay. Bọn mình chưa mở fan vote bởi vì bọn mình khá là lười. Nào. Newbie có hỏi theo mấy anh thì điểm mạnh của Thạch là gì? Rồi, chúng ta hỏi Cương đi. Chúng ta hỏi Cương đi, tôi muốn suy nghĩ từ câu hỏi đó một chút. Theo như tôi thấy thì điểm mạnh của Thạch chắc chắn là cái việc mà Thạch rất là chăm chỉ. Tôi không nói đến cái việc Thạch chơi cờ như nào, tôi nói cái cách mà Thạch học cờ. Thạch thực sự là kiểu chăm hơn tôi rất là nhiều. Tôi phải nói là thế luôn. Và gọi là, mà như mọi người biết là cái gì được, khi mà có một cái câu, khi mà bạn chỉ làm tốt một việc thì bạn phải làm là người tốt nhất làm việc đấy. Như việc mà Thạch chơi thớt Fire Rook là kiểu chỉ chơi tam gia phi sa thôi. Nó là một cái gì đó kiểu gọi là như kiểu one trick. Đúng như các bạn chơi ló lời, các bạn biết là các bạn chơi đi chơi lại one charm, các bạn chơi đi chơi lại một con tướng đến với move mà bạn sẽ chơi được một cách thượng thừa. Không ai có thể làm chơi, vì có những cái mà những người chơi bình thường không thể biết được, vì những cái kiểu chơi tủ ở đấy. Nhưng tôi thấy thì Thạch có có thể chơi được, gọi là third five group thì có thể nói là gọi là tốt nhất Việt Nam rồi, vì Thạch chơi quá nhiều kinh khủng rồi. Nó giống như Psycho Picker của Tâm vậy.
Đấy như mình nói là Thạch có gọi là rất chăm chỉ. Còn còn nói về cái điểm mạnh của Thạch thì cũng không, mình cũng hơi khó nói. Chắc là kiểu gọi là rất là thuộc bài, Thuộc bài, thuộc Joseki. cực kỳ thuộc Joseki. Đúng, đánh khai cuộc rất là chuẩn, rất là chuẩn chỉ. Còn về mình thì newbie có hỏi là điểm mạnh của Thạch là gì thì đúng. Cường nói một điều mà mình ngưỡng mộ Thạch nhất là cái sự cố gắng. Thật sự Thạch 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 là một người có chí cầu tiến rất là tốt. Thạch có chấp nhận cái việc mà đánh thua liên tục đâu. Mình mà đánh thua liên tục là mình buồn lắm, nhưng mà Thạch sẽ tiếp tục cố gắng phát triển liên tục trong tương lai. như Ô, hình như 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 kiểu hình như đối thủ hình Yasajin ấy. như hình như đối thủ của Thạch hình như đã đăng nhập rồi thì phải. Hình như, đúng rồi, đây là đối thủ của Thạch rồi. Đúng rồi, Trận còn đấu cũng có vẻ khoảng 5 phút nữa là trận đấu sẽ bắt Danilo. đầu. Như như Ngọc biết thì có những cái thứ mà liên quan đến Sogi, những cái thuật ngữ khai cuộc và những cái chiến thuật đánh khai cuộc, chưa chắc chúng mình đã thuộc kiểu gọi là thuộc những cái nước đi chính xác như như Thạch được. Đến tôi không nhận là tôi thuộc khai cuộc kiểu như Thạch. Thạch thuộc khai cuộc rất là kinh khủng. Nếu như mọi người hay kiểu nói chuyện với Thạch ở trong nhóm chat thì mọi người thấy Thạch nhiều khi khi bàn về những cái khai cuộc thì Thạch nói rất là hăng. Thạch rất là thuộc những cái đấy. rồi. Cũng chỉ còn mình đoán là cũng chỉ còn tầm khoảng trong vài phút ngắn ngủi nữa thôi thì trận đấu của Thạch và đối thủ Danilo sẽ bắt đầu. Mình có niềm tin rất là lớn trong trận thi đấu này, tất cả mọi người đều có, nhưng mà chúng mình đã nói rồi. Thế thì chúng mình xin phép được gửi lời chúc về cho Thạch, là chúc Thạch sẽ nói theo cách của các bà mẹ hay đưa con đi thi, là chúc mọi người sẽ cố gắng tự tin và là không bị sóng gió trước những cái chiến thuật bất ngờ. Bởi vì thực ra thì Thạch cũng là một người học trap. Thạch học trap rất là nhiều. Thạch học gì nhỉ? Thạch học Pacman này, Thạch học Demon Killer này, Thạch học Meku Murarashi này, toàn là những cái trap rất là nổi tiếng rồi. Trận đấu vẫn chưa bắt đầu nhỉ? Đúng rồi. Còn khoảng 2 phút nữa, theo theo lịch còn khoảng 2 phút nữa là trận đấu sẽ bắt đầu. Đối thủ Thế của là Thạch không ngủ quên, mọi đấy người là một điều khá vui mà chúng ta có thể mong chờ, vì là có khá nhiều trận đấu ở trên World League đã phải hủy bỏ do đây đối thủ bận hoặc là ngủ quên đây hoặc là như thế nào đấy. tôi vừa mới xem qua static của đối thủ của Thạch thì trên này họ phân tích đối thủ của Thạch là một người chơi thuần thuần cư phi xa. Ừm, Ừ, Một thuần cư thuần cư phi xa đánh chủ yếu là phi xa, 54% là cư phi xa, 6% Yagura, hầu hết là chiến thuật của cư phi xa. Nếu như 54% Kyrgyzstan thì có lẽ ở game này người ta cũng sẽ sử dụng như thế này, có thể có một chút lợi thế cho Thạch. Đúng, tại vì như Thạch nói là Thạch muốn chơi Ishida. chúng ta nói dành cho các bạn người mới xem mà không biết Ishida, thì Ishida nó là một cái chiến thuật tấn công khi mà bạn chơi Tam Tam Phi rất là nhanh. Nó không giống như Tam Tam Phi bình thường mà bạn sẽ đẩy tốt ở cột mình nhớ không nhầm là cột 3 và cột 7, tùy thuộc vào bạn bên nào, đẩy rất là nhanh. Và mình tin là với cái độ thuộc kỳ phổ của Thạch thì Thạch sẽ ứng biến được trong nhiều trường hợp. Tốt là nói qua một chút thì trong cái thuật Quick Ishida Attack hay là Rapid Ishida, hay là người hay còn biết là Rapid Ishida, thì nó như Ngọc nói là nó một chiến thuật của Sanken Visa. Nhưng mà có một cái khá là thú vị trong cái đối thủ của Thạch là, như mọi người biết thì cái trap này nó khá là hiệu quả lên những người chơi cư Visa. Tôi nghĩ đây Vâng, là một lợi thế khá cho Thạch. như vậy là trận đấu giữa Bảo Thạch và Danilo đã bắt đầu và Bảo Thạch được cầm tiên. Nước đầu tiên Thạch đã đi là 7-6 bộ binh, tốt 7-6. Vâng, thưa quý vị và các bạn, Sanken Visa chắc chắn rồi. Ta có thể nói đây là một nước đi khá là cơ bản. Đúng. Mình không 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 có gì nhiều để nói cả, bởi vì lại một thống kê nữa thì đây là nước đi đầu tiên được đi nhiều nhất. Nó nhiều hơn cả nước bạn mở cột cho FIFA cột bây giờ 8 hoặc cột bây giờ 2. bây giờ ván đấu này biến đến thể là sẽ quyết định khá nhiều vào đối thủ của Thạch. vâng, như Cư vậy đối Visa chắc thủ của chắn rồi. Thạch quyết Cư định Visa. lộ rõ ý đồ đi Kyrgyzstan bằng nước tốt 84. Trong Engine phân tích là đánh chắc chắn rồi, Tam Gian Visa.
Chính xác là tam gian của Thạch. Thì liệu Thạch như mọi người nghĩ Thạch có thể đánh như muốn không? Thì ban đầu lúc nãy Thạch nói với mình là Thạch muốn đánh Quick Ishida Attack. Mình không nghĩ là Thạch sẽ đánh được Quick Ishida, bởi vì Ừ. các bạn đang nhìn Tại rồi đấy. vì các bạn nước các bạn nước đang nước nhìn này rồi nước đấy. này nước này thì không phải là Quick Ishida rồi, chắc chắn rồi. Rồi, vậy là Thạch đã quyết định lựa chọn cho mình một chiến thuật rất là quen thuộc với bản thân mình, đó là Ừ. Tam Phi và đây là Tam Gian Phi đóng. Hai hai bên đang triển khai khai cuộc rất là nhanh. Đấy, thực sự đây đây hoàn toàn là những nước rất là cơ bản. Mình không chắc là còn nó còn. Đối thủ của Thạch hình như đang hướng đến Yagura, không phải rồi, không phải Yagura rồi. Cũng có Đây thể là mình đoán. là Elmo của Ngọc. Bởi vì nhưng mà trong trong khoảng. Cái cách đi cách đi này của đối thủ của Thạch khá là lạ, vì họ muốn đi hai con tốt ở góc, hình như là muốn ngăn cản cái việc mà Thạch xây thành hoặc cái gì đó bên kia, nhưng mà chưa nói được gì cả. Đúng Đây là rồi. cái khai cuộc ờ, cái khai cuộc này nó đã đi cái khai cuộc này nó đã hơi hơi khác với những cái Juseki bình thường rồi. Rồi, mình cho phép mình được quay trở lại cái chủ đề mà Thành. Các bạn, tầm khoảng 5-6 năm về trước, khi mà những cái engine mạnh chưa tham gia như là Bonanza hoặc là Elmo, thì các cái chiến thuật shogi nó hoàn toàn rất là cơ bản. Nhưng mà bây giờ khi mà đã có Elmo đã có Bonanza thì đã có một cái loại thành mới để counter lại chấn visa, nó sẽ rất là nhanh. Đó là Elmo Castle, tức là bạn sẽ lên con bạc ở 4-2 và bạn sẽ di chuyển con vàng vào 4-1. Đó là một cái thành rất nhanh, các bạn có thể nó lập ở trong 1, 2, 3, 4 nước. Đấy, tức là ván này có thể Thạch sẽ phải chịu một cái cuộc tấn công nhanh, bởi vì mình thấy là đối phương hình như không có dự định là sẽ chơi Anaguma, sẽ chơi theo kiểu một cái thành chắc như là Millennium. Vâng. Và như vậy đối phương đã tiến tốt 64 thì như vậy có khả năng sẽ mở đợt tấn công bằng ngân ở 62, bằng con bạc ở 62. Nước đi, mình thực sự đây đây chưa phải là những nước đi nó gây đột biến lắm, chúng ta vẫn có một thế trận cân bằng. Vâng, và như Thạch cũng đã xây xong Katamino và có lẽ là Thạch đã tiến ngân lên 67, tức là như vậy là sẵn sàng đáp trả cái đợt tấn công của Daniro. Này, Daniro vừa lên tốt nói cột 7, có lẽ là chuẩn bị lên mã. ừ, đây vẫn là những cái phát triển rất là bình thường. Engine vẫn đang đánh giá đây là một thế trận cân bằng, Có một và chút lợi cái thế cân cho bằng Tiên. thực ra thì như các bạn biết ấy, thì trong giới shogi người ta nói là ai cầm tiền thì người đấy thường là người có lợi, cho nên là thế cờ nó vẫn rất là cân bằng. Cờ vua cũng Nó thế. Rồi, cờ Thạch vua đã cũng xây xong thế. Kino rồi. Kiểu ngay từ đầu ván Ồ, sẽ có một chút lợi thế cho bên cầm Tiên. Tuy nhiên là thực ra bây giờ đồ thị chúng ta đang cho thấy là cũng đang bắt đầu giành nhiều lợi thế hơn cho Tiên. Thì Thạch có tận dụng được lợi thế này hay không, chúng ta hãy cùng theo dõi. tức là đối phương vừa đi nước tốt 24. Đây là một cái thành, nếu mình nhớ không nhầm là Tower Mino. Thành này sử dụng dành cho bên Kurita, thì bạn sẽ di chuyển con vua lên 23 được. Đây cũng là một loại thành rất là tốt. thực ra thực ra Và loại thực ra loại thành này lẽ ra lúc lúc nãy thực ra là đối phương chọn một cái chiến thuật này rất là chính xác với Thạch, thì vì các bạn họ khi mà một người chơi trần phi xa rồi thì chắc chắn cái việc mà họ đưa vua của họ sang bên tay trái, bên tay phải là một điều hiển nhiên. Cái việc xây thành này thì nó, nếu như mà là cả hai người cùng chơi cư phi xa ấy thì có thể đơn thuần là đẩy những con tốt lên, đẩy những con tốt ở bên tay phải, cánh phải lên, có thể ngăn được cái việc xây thành này. Nhưng mà trong cái việc mà kiểu Thạch chơi trần phi xa như này thì cái việc đẩy tốt lên để như này thì nó không tốt cho lắm, nên là đối phương chọn chiến thuật khá là tốt. Vâng, và đối phương cũng đã phát triển mã lên 73. Hiện tại có thì lẽ thế trận vẫn đang có rất lẽ là là cân một bằng. tấn công có lẽ là một tấn công vào ô 65, phải trao đổi một chút ở đấy. Tốt 65, đổi như đổi tốt ở 65 và sau đấy
Nhưng mà nó mình như cũng hơi nguy hiểm, tại vì nếu như mà Thạch không cẩn thận, một pha này một pha đổi rác có thể gây nên cái chuyện con phi xa của Thạch bị mã dí vào mặt. Đúng rồi, Engine cũng đang đề xuất trao đổi 6 năm ngay, tuy nhiên đối phương đã đi vua lên 2-3 để xây thành. Cái nốt 6 năm này mình đọc ra khá là nhanh, tại vì nó khá là cơ bản. Ờ, mình cũng hay gặp phải cái nước đấy, mình hay bị tấn công như thế. Vậy là chúng ta về cơ bản là đã hoàn thành giai đoạn khai cuộc khi mà hai bên đã xây thành và đã bắt đầu triển khai các cuộc tấn công. Thì như các bạn có thể thấy là máy tính đang suggest Thạch là sẽ tiếp tục phát triển Mino từ một cái Mino bình thường trở thành ờ, Taka Mino và sẽ trở thành Silver Crown. Nhưng mà mình nghĩ là với tốc độ tấn công này thì có vẻ là ý đồ đấy nó sẽ không thành công lắm, bởi vì đối phương đã bắt đầu di chuyển được con bạc lên hàng 4 rồi, và mình nghĩ là trong một hai nước nữa thôi thì họ sẽ bắt đầu tấn công. Như tôi thấy ở giai đoạn này thì con bạc ở ô 6 7 của Thạch đang hơi bị tù, nó không có đâu để di chuyển cả. Yeah. Rồi. Ờm, nhưng rất may mắn là thế trận của chúng ta vẫn đang là một thế trận cân bằng, vẫn đang là một thế trận rất là đáng xem. Mình chưa thấy được một cái sự lệch nào đấy nó quá đáng dành cho bất cứ một bên nào cả. Cũng phải nói thêm là trận đấu này đang được khá nhiều người xem đấy chứ. Để mình xem so với mặt bằng chung thì trận đấu này đang được 6 người xem ở trên 81 Dojo. Các bạn Và nghĩ thế ít trên thì nghĩ YouTube thế rất là xin lỗi, ở trên Facebook Live đang có 15 người xem và tôi cũng không kỳ vọng con số này ở một cái livestream về Shogi. Nhưng mà tôi rất là cảm ơn những người đang xem livestream ở thời điểm hiện ô tại, dù là ô newbie hay là những người không biết hoặc là những thành viên của VSC. ô các bạn có thể thấy là máy tính đang suggest cho chúng ta một nước đi nó khá là bạo, đó là tốt 7 năm. Một nước đi khá là táo bạo. Tại sao lại là nước này? Mình sẽ muốn đọc like một chút. Tốt 7 năm, Fisa 94, tốt 74, đồng Fisa tốt 45, Quế 33. Wow, toàn là những nước khá Cái này khá là là sợ, nó khá khá là là khó đọc. Không, Cái đấy khá là khó đọc. nếu như mà tốt 7-5 sau đấy là bên kia cũng ăn tốt vào thì như Bên vậy. kia cũng ăn tốt vào thì cơ bản là Thạch sẽ có thể lui tượng xuống. Ừ, Thạch sẽ lui tượng xuống khỏi cái cột đấy để cho Fisa có thể giao chiến, bởi vì hợp bây giờ như lý. mọi người nhìn thấy đấy là con quế mã của bên bạn hoàn toàn không được bảo vệ, Không đi được rồi. Quế mã không đi không được đi rồi. được đấy. Quyết định Không, phải Thạch phát triển Là Thạch quyết định tiếp tục phát triển thành và đi Kim Ồ, 47. Thạch sắp Thạch thì Thạch muốn. thế trận của Thạch bây giờ nó khá là chắc chắn trong việc phòng thủ, nhưng Đúng tấn công thì rồi. không. Thực ra thì Tấn công thì không. Engine cũng đang đánh giá thế trận của Thạch đang nhỉnh hơn một chút. Phòng thủ rất là tốt nhưng mà tấn công nó khá là ít ít option, nó không có quá nhiều option Từ tấn từ công. từ. Ờ, Xin lỗi các bạn, hình như do lỗi kỹ thuật mà engine của chúng mình hình như đang dừng đọc cờ thì phải. À, đúng rồi. Ờ, Chung Đang từ từ, trong không biết như nào đây. Để ừm, nếu như muốn sửa lỗi này thì chúng ta sẽ phải chơi lại ván cờ từ đầu trên không không engine. À, đọc đây rồi, đây đọc rồi, đây lại rồi. được. Đây, Dừng đây rồi. suspend rồi đọc lại được. Chúng ta vừa có một khán giả mới vào trong ván cờ xem, đó chính là quán quân của Sogi Việt Nam. Xin chào anh. Ờ, Vừa anh có thể rồi không nói gì nữa. vừa rồi đối phương đã đi nước tốt nhất được đề nghị bởi Engine. Ồ, vậy là Thạch đã quyết định chuyển chuyển visa sang cột 4. Chúng ta bắt đầu đến với những giai đoạn hấp dẫn của ván cờ rồi, khi mà hai bên đã bắt đầu tấn công. Đối phương cũng đã đánh vào cột 4 bằng nước 66 tốt và Thạch đã Ừ. ăn lại Ừ, bằng ngân. ừ, được. Đây không vậy. Chúng ta có thể Tránh đổi nói tượng. là nào, engine đang khá là loạn, theo mình thấy là engine bây đang giờ không biết đánh giá để bây giờ nếu như thả tốt vào đấy thì nó là một khá là bất lợi cho Thạch, tại vì khi mà thả tốt vào đấy xong thì Thạch kể cả có đi lên hay là đi xuống thì đều con tượng và con tượng kia cũng khá là nguy hiểm. ừ. Bởi vì bây giờ thì theo mình là cái ý đồ của bên cư visa là sẽ muốn đổi tượng để mở thế trận ra, bởi vì đây đang là một thế trận nó khá là chậm, Đúng rồi. mọi người có thể thấy.
Chính xác Như nó chỉ một cái nước vậy chính xác là bên cần. kia đã thả tốt vào 6 năm. Ồ, máy tính Bây đang giờ đánh giá đây là một nước lợi để cho tiền. Nước lợi cho hậu bởi vì đồ thị vừa đi xuống. Không, bây giờ engine nó lại engine trở thành engine Black engine Hole. đang có một engine đang có một engine đang có một phân tích một nước đi khá là thú vị, đó chính là cô quân, đó chính là ngân 5 năm. Mình nghĩ là nước đi khá là đúng, nước đi khá là chính xác vì đấy. Vâng, và Thạch đi Ô, nước đi tốt nhất được engine đề nghị vừa rồi. Ừ, rất dễ hiểu. Bởi vì nếu như mà bạn lui con bạc xuống thì bạn sẽ bị đục tượng ngay lập tức. Đúng rồi. Và có thể là Thạch Thạch chưa muốn thế trận bây nó giờ trở nên rối một chút. bây giờ đối phương không có quá nhiều option để có thể nên có thể gọi là bây giờ đối phương gần như là không thể đổi tượng được Chính trong xác. cái giai đoạn. Cái thế trận tượng này cũng gặp phải khá là nhiều ở trong các trận đấu cư phi sa và trấn phi sa. Và bên trấn phi sa sẽ thường cố gắng sẽ để không cho bên cư phi sa đổi tượng. Máy tính đang đọc cho chúng ta một cái like, nó có vẻ khá là hay khi mà hai bên sẽ quyết định là đổi bạc và đổi rác. Sau đó là nước tốt 8 nước tốt 86, tức là họ sẽ muốn thủng thủng vào cột 8 Nhưng khi không, đối mà phương có thể là biến. như đối vậy phương mà là đối phương đã đi xe 62, đưa Ờ, xe ra lộ tôi đánh 6. giá tôi đánh giá đây là một nước sai lầm, bởi vì Đúng anh ta rồi. có thể Thạch có thể Thạch có thể ăn thôi, Thạch không việc gì mà Và không ăn cả. Thạch đã ăn và bên kia đã đổi tượng. Đúng, đổi tượng trước, chắc chắn là đổi Và tượng trước. máy tính đang đánh giá lợi thế khá là lớn nghiêng về Thạch ở thời điểm này. vừa rồi là một nước đi khá là sai lầm, tại vì mình như mình thấy là cái việc mà cho xe lộ 6 thì nó không quá giúp hỗ trợ tấn công quá nhiều, khi Đúng rồi. mà khi mà ngay ở khu vực đấy có rất nhiều quân nó đang đứng ở đấy rồi, ngay ở lộ Ờ, 6 lộ 6 đó đã có hai quân, đó chính là quân Quế Mã và quân Tốt ở kia, nó đã hỗ trợ tấn công rồi. Mình nghĩ là cái việc mà cho Pisa ra đấy để chặn như thế mình nghĩ nó không có hiệu quả. Thạch thả rác vào 84. Một một nước nước một rất nước tốt, một nước rất rất tốt, hay. cực kỳ tốt để tôi Bên vị trí tôi kia Thạch, tại sẽ vì phải thả rác vào 95 để đỡ. phòng thủ ở đấy. Tại vì cơ bản là như này, thì con Quế Mã của đối phương thì không khả năng chạy trốn, và nếu mà đối phương đi một nước sai lầm vào thời gian này thì lợi thế chắc chắn là nghiêng hoàn toàn về Thạch, Đúng khi rồi, một tí Thạch nữa một tí sẽ ăn đâm ăn thủng cánh phải của Danilo khi mà ăn Quế Mã ở và 73 và phong và cấp. như mọi người biết thì một con người chơi trấn phi sa cầm hai phi danh tay là kinh khủng như nào rồi đấy. Rồi. Ờ, Nếu như sau là nước chúng này ta Thạch sẽ phong cấp được giác hành thì sẽ là một lợi thế tấn công ở biên rất là tốt. Bây giờ tùy thuộc vào đối phương nó đọc như nào. Như mình rồi. thấy thì Ờ, như mình thấy là cái nước phòng thủ đấy là nước tốt nhất. Bây giờ một đối phương không nghĩ được Mình mà nghĩ thôi. đối phương cũng chắc chắn sẽ tính đến cái trường hợp này và cái nước tốt nhất của họ bây giờ cũng sẽ phải là thả tượng vào 95 thôi để đỡ. chúng ta sẽ nói tại sao không thể làm một phương án khác, và chúng ta sẽ làm cái phương án như engine đọc. Chúng ta có một vài phương án ở đây, ví dụ như là nếu như mà bạn chỉ đơn giản là lên phi xa lên phi xa không thì đối thủ sẽ thả tốt vào ngay đầu phi xa, đấy là một điều không hay, bởi vì lúc đấy thì bạn có xuống hay bạn có lên thì giác hành của bạn vẫn sẽ phong cấp, và điều quan trọng là xe của bạn ở vị trí tấn công rất là xấu. Còn nếu như thả tượng vào 882, tức là thả tượng vào vị trí của con phi sa ban đầu, thì rất đơn giản thôi, Thạch hoàn toàn có thể thả bạc ngay vào đầu nó. Chúng ta có một lựa chọn Đó. nữa đấy là đi phi Ô, xa ra Thạch, lộ đối 7. phương của Thạch Không, nó mắc sai lầm rồi. đối phương đã thả rác vào 66. Nó đi khá là sai lầm. Ừ. Máy tính không cho máy không máy tính đang cho rằng là trắng đang cầm lợi thế, xin lỗi các bạn, tiên đang cầm lợi thế. Ồ. Nó Ờ, đi vừa rồi của đối phương nó không mang quá nhiều ý nghĩa, nó giống mình thấy là việc tấn công vào con Quế Mã như thế kia nó không mang lại quá gì nhiều cho người đi sau cả. Còn nếu như bây giờ engine đang đề xuất nước đồng phi xa như vậy là lấy xe để ăn vào tượng. Và nếu như mà bên kia đúng. ăn vào thì mình sẽ ăn vào mã ở 73 để phong cấp.
Và như vậy kể bây giờ cả bây giờ bây giờ mình có thể mình đọc mình có thể đọc ra như này là nếu như mà Thạch quyết định ăn dùng pizza để ăn lại con tốt thì cái sẽ ăn lại, sau đó Thạch có thể đẩy con mã lên ô 6-5, đối phương sẽ không thể di chuyển con mã được, tại vì nếu di chuyển thì con pizza của đối phương chắc chắn đúng sẽ rồi. lan ra chết. Nhưng Còn một mà đường thực ra nếu đi như thế thì sẽ không không lợi về material, đi như thế thì mình sẽ cho không con mã. cũng là một cũng khá là đúng. Mình sẽ ăn Dạ, mã chúng luôn để ta phong cấp và dọa bắt xe, như vậy xe bên kia cũng xuống để phong sẽ cấp. gây Nhưng mà sẽ gây sẽ gây ra một lượng áp lực khá là lớn. đúng rồi. Mà mình tượng Long Mã sau đấy hoàn toàn có thể quay trở lại đường chéo lớn từ 99 đến 11 để tấn công. Thạch đang trong giai đoạn gọi là đang đọc cờ khá là sâu. Không, Thạch như đang vậy đọc cờ Thạch quyết định phong cấp luôn, cũng được, bắt mã phong cấp 73 luôn để cũng phong là cấp. một lựa chọn, phong cấp luôn cũng là một lựa chọn. Phương và Thạch quyết Ừ. định Phương và Thạch quyết định ôi nước đi nước đi khá là gọi là tấn công khá là, Vâng, hai bên bây giờ tấn những tấn nước trao công khá là nhanh đổi, chóng, những nước trao trao đổi. đổi khá là kinh khủng. Thạch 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 lời rồi. quyết định Thạch quyết định đổi Thạch, đổi Thạch quyết Long định hy Mã để sinh lấy con kim. Có vẻ như Thạch Thạch quyết đã định hy nhìn sinh thấy đường tấn công. theo như tôi thấy thì cái việc mà dùng long mã để đổi lấy cái việc mà dỡ ra cái hàng phòng thủ của đối phương là một lựa chọn rất là tốt. Thạch có lẽ là nhìn thấy đường Mình tấn công để có thể là sát cục. Nó ờ, đi rất tốt. chúng ta sẽ nói tại sao nước đấy sai nhá, bởi vì Thạch đã sử dụng Long Mã để về cơ bản là ăn được một con kim và quan trọng là phá được hàng thủ, và bây giờ đấy bên hậu đã chấp nhận thay vì là tiếp tục tấn công đã phải thả bạc vào phòng thủ rồi. Đúng rồi. Bây giờ kể cả Và bên kia có Pisa hay là có Giác thì nó cũng chưa thể hiện được một cái sức mạnh gì lớn cả, bởi nhưng mà vì nhưng mà Vâng, hai nhưng phòng mà thủ lớn rất là tất cả cao. mọi người nhưng mọi người có thể để ý là bên phòng thủ của Thạch rất là chắc chắn, nó gần như chưa có một chính Oh, xác, chính xác. Và một lần nữa Thạch đang đẩy tấn công ở lộ 2. Và wow. đúng đúng là nước engine đang đề nghị như vậy, là Thạch đã quyết định tấn công ở lộ 2, và như vậy là rất có khả năng sẽ có một đợt tấn công chiếu, và có khả năng là chiếu hết ở trong những nước sắp tới. mình con mình thì Fisa chưa con đánh giá được. Fisa con Fisa kia của Thạch thả rất là chính xác, nó thật là một nước đi rất là tốt. Thực ra mình nghĩ cũng bây giờ có chưa đủ material để chiếu hết, có lẽ là chưa đủ, nhưng mà sẽ bây có giờ một đợt tấn công gây bây áp giờ lực. bây giờ kể cả nếu như đối phương có dọa Fisa của Thạch về thì Thạch có thể lùi vào ô 6-6-5, Bắt sau 65. đó gây áp lực. Gây áp lực lên con rắc hành kia. Đúng rồi. Nó cũng đi Bắt 65 đuổi Long Mã. chính xác. Bắt 65 đuổi Long Mã, sau đó cũng có thể chuyển sang lộ 2 để tấn công. Con phi sa này của Thạch cũng có phi sa rất là hiệu quả, nó tấn công rất nhiều hướng, rất là đa dụng. Và mỗi bên cũng Chúng mới ta chỉ sử dụng 10 phút đồng hồ, tuy nhiên là ván cờ của chúng ta có lẽ là sắp chuyển sang sát cục rồi. đây là một ván cờ mình đánh giá khá là nhanh chứ, bởi vì nếu như các bạn Trung nói thì hai bên chỉ mới sử dụng là gần 10 phút đồng hồ, nó giống như một ván rank bình thường, hai bên đánh nó rất là vui vẻ. Đúng rồi. Mình không biết mình dùng từ đúng hay không, nhưng mà Không vui vẻ lắm. chúng ta sẽ cùng chúng ta sẽ cùng đọc chúng ta sẽ cùng đọc cái line chính mà máy tính đang đọc. Máy tính đang suggest cho chúng ta là sẽ đồng tốt này, sau đó thì sẽ thả tốt vào 24 để chiếu, sau đó tiếp tục đồng vương và sẽ Sau đó thả phi là sa vào bắt dưới bắt đáy. Fisa về 65. Bắt pizza về 6 năm một nước rất hay, bởi vì lúc đấy thì bạn sẽ vừa có áp lực tấn công ở bạn sẽ vừa có áp lực tấn công vào Long Mã, đối phương sẽ chỉ được chọn một trong hai. Nhưng mà mình cũng đánh giá là Thạch sẽ phải đọc chuẩn, Đúng bởi vì rồi. đây chưa là một lợi thế rõ ràng. Bởi vì sao? Bởi vì kể cả Thạch đang có một cái đường tấn công như này, nhưng về cơ bản có phải Thạch vừa đi thì phải. Đối phương vừa bắt và Ô Thạch cũng vừa thả đúng đúng đường mà engine Ừm. đang đọc. Rồi, mình xin phép được nói tiếp, tức là bây giờ về cơ bản là kể cả có lợi thế tấn công, nhưng về về quân số đi, mình gọi dùng từ về quân số cho mọi người dễ hiểu, thì bên kia vẫn là hơn, bởi vì bên kia có tận 3 quân lớn. Những cái quân bạc bạc và vàng Thạch mà cầm vẫn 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 đang chưa thể hiện được sức mạnh tốt nhất, nhưng mà mình đánh giá đây vẫn là một lợi thế và yêu cầu Thạch phải đọc chuẩn. Chúng ta sẽ cùng xem khả năng đọc cờ của Thạch sẽ đến đâu. Đúng rồi. Ờm, phải đánh giá đây là một nước phải đánh giá cái nước mà bắt phi sao về 6 năm rất quan trọng, bởi vì bây giờ các bạn có thể nhìn thấy là con tốt ở 2 năm đang bị dòm ngó về con quế mã,
Và nếu bây giờ giả sử mà bên kia chạy Long Mã đi thì sẽ đập thẳng Phi Sao vào đấy ngay. Đập Đấy là thẳng một phía nước sau không vào hay đấy tí nào. là đấy là một nước gần gần như mết rồi. Vua có thể chạy xuống 33 hoặc là 13 nhưng mà sau đấy đều có thể Ừ. có đường để mết để chiếu hết. Đó. Thạch bắt đầu thì gì rồi, hay hay bắt Đúng đầu gì rồi, được phi Thạch xa đã rồi. cầm Phi lên và như vậy đã có Phi 6 năm dành cho Thạch. Một nước đi hoàn Em giống toàn bạn chính thắng. xác của Thạch. Rất chính xác, thì rất chính xác Rất là chính chính của xác, Thạch. rất chính Vâng, xác. bây giờ đối phương chỉ có thể lựa chọn một là Long Mã hay là Vương thôi. Ờ, nhưng mà cũng phải nói thêm là nếu như bây giờ mà đối thủ quyết định lựa chọn Vương thì bây giờ nếu như mà Thạch đồng Thạch không không phải đồng mà là Thạch ở Long Vương 68 thì về cơ bản là thì Thạch sẽ phải xây dựng lại đợt tấn công từ đầu. Nhưng Đó, mà thực ra cho bây nên giờ là đối phương cũng không có quá nhiều lựa chọn bởi vì Vương nếu Vương chạy thì vẫn sẽ là có thể Thạch sẽ bỏ qua Long Mã mà chuyển Long Vương sang lộ 2 để tấn công. Đối phương bắt đầu quyết Đối định là phương chọn chạy chọn Long Mã, thôi mày xong rồi mày xong. cái nước đi vừa rồi không biết engine đánh giá như thế nào. Engine đang có vấn đề, chúng ta sẽ phải khởi động lại. Ờ, Vâng, như vậy mình từ từ máy tính vẫn vẫn đang là một lợi thế rất lớn cho Thạch của chúng ta. profit hay là profit. Thạch cầm visa lên rồi, Ờ, Long Vương lên rồi, nó đi chính rất là chính Vâng, như xác. vậy Long Vương 2 năm dành cho Thạch. Đây là một nước ừ. chiếu. Có Ờ, lẽ với cái phòng thủ Tower Mino này của Danilo thì vẫn chưa thể chiếu hết được. Tuy nhiên đây cũng là một cái nước ép rất lớn. ui, Quế mã 4 năm, các bạn một nước tốt. các bạn có các bạn có thể thấy là trong giai đoạn ở tầm khoảng 10 phút đồng hồ nãy giờ Thạch đi hoàn toàn chính xác với những gì engine nói. Rất hay, rất hay. Thạch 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 engine nói thế nào Thạch làm như thế. Lợi thế rất Mình lớn không vẫn biết. đang nghiêng về Thạch. Và engine cũng đang cho thấy con số đấy. Ừ. Chạy vương về sẽ khá dễ hiểu thôi, đây một nước đi khá là dễ hiểu thôi. Engine đang đề xuất Ờ, thả mã. Vâng, Thạch cũng đã thả mã vào 6 năm để tấn công vào ô 53. Thạch ơi, đánh kinh với em. ờ, Những nước đi rất chính ừ. xác. Ờ, bây giờ chúng ta cùng đánh giá một cách tổng quan nhé, là nếu như tiếp tục tấn công thì vương của bạn sẽ không có lý do để sẽ không có đường chạy, bởi vì các bạn có thể nhìn thấy hai con quế mã đang cùng chiếu vào U53, gọi là chiếu thì gọi là đang dòm vào U53. Đó, họ hoàn toàn có thể phản công trong tương lai. Chúng ta hãy cùng nói qua một cái việc thế trận này, thì như mọi người thấy là bên Thạch phòng thủ rất là chắc chắn, còn và như hướng tấn công của Thạch cũng rất là kiểu hướng ra bên kia. Phòng thủ lẫn tấn công của Thạch bây giờ đều rất là tốt. Bên đối phương thì cũng không có quá nhiều option, đang bị rượt rất là kinh, đang bị vây rất là kinh khủng. Chính xác. Đây là một cái lợi thế rất là tốt. Chúng ta hãy nhìn qua Chúng cái hướng tấn ta công của Thạch. Hướng tấn công của Thạch bây giờ có là hai con mã tấn công, chúng ta có Long Vương rất là to ở kia là tấn công, nó rất áp lực rất là kinh khủng. chúng ta sẽ tiếp tục nhìn xem engine đang đề xuất một nước khá là lạ, đó là engine đang đề xuất nước thả tốt 27 chiếu. Có vẻ như chỉ là một nước để kiểu trì hoãn. Ờ, Một tiếp tục mình không nhớ Nhìn cái xem. này gọi là gì, nhưng nếu như sau lời anh Tâm nói thì đây được gọi là computer move. Bởi vì mình đúng là tác dụng của nó ngoài việc chỉ bạn đâu nó không gây ra nguy hiểm gì cả. tôi mình Đúng nghĩ rồi. tôi nghĩ là bạn nó sắp sắp đến hồi kết rồi. Đối phương Ồ, đã thả quế mã vào 33. Ban đầu nó sắp đến hồi kết rồi. ờ, nếu tôi không nhầm thì máy tính đã đánh giá đây là thế trận thắng. Máy tính đã đánh giá đây thế trận thắng. Đúng rồi. Đây là kết thúc rồi. Ô, Sume Bây giờ Sume Sume Sume, tôi đọc là Sume. Quế mã 53 phong cấp chiếu. Và như vậy máy tính đã thể hiện con số tuyệt đối dành cho tiên. Bây giờ thì có vẻ như Thạch đã có thế chiếu hết Sume. Chính xác. Chiếu hết Bây rồi, giờ chiếu hết rồi. bây giờ Chắc chắn chiều hết rồi. Chạy đâu cũng sẽ hết thôi. có vẻ như tôi có một vài nhầm lẫn khi thực hiện nước Ờ, đi. đúng rồi, thả quế 33. Bây giờ thả vàng vào đấy. Onegai shimasu. Cái không, cái này là gì? Kemashita. Kemashita.
Vậy Vâng, là như kết vậy quả đấy của đấy trận đấu. là đấy là Sư Mê dành cho Thạch khi Kim 22 kết quả đã ngã ngũ. Kết quả trận đấu đã ngã ngũ và chỉ còn chờ nước đi cuối cùng từ Thạch mà thôi. Thạch đừng làm thất vọng em ơi, một đứa rồi. Vâng, Ôi, đấy là nước chiếu hết của Thạch. Đối phương đã đầu hàng, như vậy là chiến thắng tuyệt đối 3-0 dành cho đội tuyển Việt Nam ở ván số 5 ở trận đấu số 5 vòng vòng 4 của Division C World Sogi League 2021. Và xin một lần nữa chúc mừng Nguyễn Bảo Thạch, xin lỗi Dương Bảo Thạch. Dương Bảo Thạch 2Q của chúng ta. Chúng ta hay nói qua một ván đấu này, chúng ta hay nói về qua một ván đấu này một chút. Thì như mọi người biết là tất cả những nước đi ban đầu đều rất là chính xác, cho đến khi mà cái nước sai lầm nhất của đối phương chính là cái nước thả tượng không dùng để phòng thủ đó. Thạch như mình nói lúc nãy là các cuộc hai bên này đánh rất là chắc chắn, không không hề kiểu bị gì, không kiểu bị lấn lấn ai cả. Cái sai lầm duy nhất của đối phương là vào cái nước thứ 48 Nước của trận đấu này. 48, nước 66 rác. Chính xác, đó chính là cái nước mà làm cho đối phương thua ván, cho Dandio một kill thua ván này. Rất là rõ ràng. Ở đây thì engine phân tích là chúng ta nên đi ở rác 95. Và nếu là tôi thì tôi cũng sẽ đi nước đấy, bởi vì con rác, con tượng của Thạch đang đe dọa ở đường chéo này. Đang ghim con mã vào xe. Mã thì bây giờ không thể chạy được. rồi, trong room chat, trong room voice của Discord bây giờ cũng đang có sự xuất hiện của Dương Bảo Thạch rồi. Chúng mình sẽ mở mở để cho Thạch không câm và điếc để chúng ta có thể phỏng vấn Thạch sau trận đấu. Ờm, xin chào Thạch. Alo, xin Thạch chào nghe rõ Thạch. chúng mình nói không nhỉ? Ừ. Nào, thằng Ừ. em tự hào, thằng em đáng tự hào rồi. Bật mic của thằng em đi cao cao. Bật mic lên đi em. Chần chờ gì nữa? Cái Gầy Ok. to, gầy to. Rồi, Rồi. chúng phải chúc mừng cho ngày vô địch, người chiến thắng của chúng ta. Vâng, xin một lần nữa chúc mừng Dương Bảo Thạch đã chiến thắng ván đấu vừa rồi và đã đem về chiến thắng đầu tiên cho Việt Nam tại World Sogi League 2021, cũng như là một trận thắng tuyệt đối 3-0 trong là BO3 với Ukraine 4. Em có cảm nghĩ là về sau khi thắng này em? Thắng đi chứ. Thắng thì thắng thôi chứ. Thạch của chúng Sao ta có ông cảm tiêu bánh nghĩ cái kiểu gì? gì ấy? Đúng rồi, đối phương Em ơi, có một vài nước khá là em lỗi. từ em có biết đối phương giải nước nào không? Có thể là nước số 68 à? Nước số 68 là thả đấy là thua rồi, thả Quế Mã ở 33 là thua rồi. Không, thực ra đối phương đã sai từ cái nước thứ 48, đó chính là cái nước thả Quế Mã vào ô 66. Đấy chính là cái nước sai lầm nhất của đối phương. Ra thì chúng ta có thể nói là xem nào, máy tính đã mình đang đọc cái máy đánh giá lại từ máy tính đánh giá cái nước thả Quế 33 như là Thạch nói không phải là mết, nhưng mà đối phương đã tự ép mình vào mết, Chính rất là xác, chính hay. xác. Ờm, Máy tính đã đánh giá đây là một cái trận thắng, Nước tức là này đấy, nếu như chạy chuẩn thì nước đi đúng sẽ phải là lùi Vương về 5-1 vị trí ban đầu, đúng rồi. nhưng mà rất tiếc là anh ấy tự ép mình vào mết luôn. Khá là buồn. Cái Ờ, biết nói như nào bây giờ nhỉ? Một người chơi cư phi xa nhưng mà không kiểm soát được con giáp của mình, Yeah. khá là tệ. Một cái điều khá là đáng tiếc đấy là thời gian của Danilo cũng còn khá là nhiều để ở đây cũng chưa phải là một nước em mết thật sự. Các bạn có nhận ra là hai nước sai lầm nhất của Danilo đều là hai nước đi rác không? Đúng rồi, đúng rồi. ờ, có thể có thể là Thạch có thể Cường nói khá chuẩn, bởi vì cái nguyên lý chơi cư visa mà đối với trận visa là sẽ gần như là tập trung hết vào con giác ảnh, bởi vì con giác ảnh sẽ là con quan trọng nhất nhưng mà nó sẽ làm cho Chính chiến xác. thuật đổi hay không. Cư visa cái việc mà ông điều khiển giác hành như nào, ông lên giác hành như nào rất là quan trọng. Nhưng mà như ông thấy là bản này đối phương của Thạch đi
đi rắc rất là sai. Nhưng mà Thạch Thạch cũng cũng rất là đáng khen khi mà không không hề không hề có để có cửa để đối phương đổi đổi rắc hành, rất là tốt. Ra thì nào thôi rồi, chúng ta sẽ không bàn nữa, thì chúng ta sẽ rồi một lần nữa là chúc mừng Thạch đã chiến thắng. Có thể nói là một trận đấu khá là chóng vánh khi mà thời gian mình được sử dụng có gần 30 phút, Đúng không phải rồi. quá nhiều, chưa kỳ thủ nào vào Biojobi cả. Bởi vì Các chúng bạn thấy đấy. ta cũng đang kỳ vọng về một cái trận đấu kéo dài. Tuy nhiên là như vậy nhờ cái sự xuất sắc của Thạch cũng như là đối thủ cũng có những nước đi sai lầm, thì một lần nữa chúc mừng Thạch đã giành được một cái chiến thắng rất là nhanh chóng. Và như vậy thì chương trình livestream của chúng tôi cũng bình luận cờ đến đây là kết thúc, và hy vọng là sớm được gặp lại các bạn ở những trận đấu tiếp theo của World Sogi League của đội tuyển Việt Nam, và hy vọng ngày hôm đấy chúng ta sẽ được xem bạn Ngọc hoặc là bạn Cường ở đây thể hiện. Lúc đấy Bảo Thạch sẽ quay trở lại cabin bình luận cùng với chúng tôi. Ok, chơi lon anh em ơi. Ok. Xin cảm ơn tất cả các bạn và xin hẹn gặp lại các bạn ở những trận đấu tiếp theo của World Sogi League và các hoạt động tiếp theo của Vietnam Sogi Club. Và một lần nữa xin chào các bạn. Onegaishimasu. Ok. お願いします。 Đồ mộ